Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Maichi. Thì hôm nay mình lại tiếp tục làm video clip để chia sẻ với các bạn về sửa chữa một cái máy điều hòa Mitsubishi Electric dòng nội địa hàng 100V. Thì cái máy điều hòa này là máy 18.000. Họ đã bên phía người bán máy người ta đã lai chế cái điều hòa này về chạy điện 220. Tuy là hàng Nhật bãi chạy 100V nhưng mà người ta đã chuyển điện của nó là về chạy điện 220V, cho nên chúng ta có thể cắm trực tiếp điện này 220V để chạy máy. Thì sau đây mình sẽ tiến hành cắm điện vào và thử xem là nó bị hư hỏng như thế nào. Để rút ngắn cái thời gian quay video clip thì mình đã kết nối tất cả các cái phụ kiện của nó, và sau đây mình sẽ cắm điện vào và chạy thử xem nó như nào. Mời tất cả các bạn chúng ta cùng theo dõi. Rồi mình sẽ cắm điện cho máy. Khiển này thì cũng là khiển mua hàng chợ thôi, chả có điều khiển Nhật. Rồi quạt dàn lạnh bắt đầu quay. Đây là quạt dàn nóng. Hiện tại thì bo mạch dàn lạnh đã chưa cấp nguồn cho khối cục nóng. Rồi đây chúng ta sẽ đo chân 1, 2 xem nó có điện chưa. Hiện tại thì bo mặt lạnh vẫn chưa cấp điện cho khối cục nóng. Chúng ta sẽ kiên nhẫn chờ đợi một chút, hơi lâu rồi. Dòng này độ trễ của nó cũng hơi là lâu. Rồi bắt đầu cấp. Rồi cấp điện cái rồi ngắt luôn, chớp đèn lỗi luôn. Các bạn thấy là bo khiển này chớp đèn luôn. Đây, bạn nhìn thấy đèn chớp chưa? Đó. Đèn led trên bo cục nóng thì sáng cái rồi tắt luôn. Rồi cái đèn led ở bên trong cái bo mặt lạnh thì chớp liên tục. Chớp như này gọi là chớp liên tục các bạn nhé, không có điểm dừng, cứ chớp như vậy thôi. Rồi này thì chúng ta sẽ tắt máy đi và bật lại. Rồi trước khi đi vào sửa chữa máy thì các bạn vừa quan sát thấy hiện tượng của cái máy như vậy rồi, thì mình sẽ phân tích và nhận định. Thì bao giờ trước khi chúng ta sửa máy, chúng ta quan sát cái hiện tượng của máy để chúng ta có những cái nhận định về cái hư hỏng của máy. Theo như mình phân tích như này, khi mà cái bo mặt lạnh này vừa cấp nguồn cho cái bo cục nóng này thì lập tức cái đèn led này sáng lên, chứng tỏ là khối nguồn đã làm việc. Và chỉ trong vòng tích tắc 1 cho đến 2 giây thôi thì là cái bo mặt lạnh lập tức ngắt cái dơ le cấp nguồn và đèn led này báo lỗi luôn. Thì điều đó chứng tỏ là theo mình chuẩn đoán là con này bị hư hỏng vấn đề liên quan tới giao tiếp. Bởi vì giao tiếp là việc đầu tiên phải có. Bởi vì cái máy này còn chưa chạy lên thì chúng ta chưa cần liên quan đến là quạt chạy hay lốc chạy hay vấn đề gì cả, hay là sensor. Thì sensor hỏng thì nó cũng chỉ là
nó sẽ gì báo lỗi về cái vấn đề khác khi mà máy đã chạy lên rồi. Còn đây máy còn chưa kịp chạy, các bạn thấy là gì, còn chưa kịp chạy, ngăn nóng quạt chưa chạy, lốc chưa chạy, chưa gì cả, mà mới cấp điện tầm 1-2 giây cái mà đã ngắt luôn, và chớp đèn lỗi luôn. Như vậy chắc chắn cái máy này là liên quan tới bệnh giao tiếp. Tại vì sao sở dĩ mình có thể phân tích và chuẩn đoán như vậy, thì sau đây thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái nguyên lý của cái khối giao tiếp, cái mạch giao tiếp. Chính vì dựa vào cái nguyên lý đó mà mình có thể kết luận là con này gặp vấn đề gì về giao tiếp ngay. Rồi mình phân tích, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là tại sao chúng ta có cơ sở để chuẩn đoán được cái ban bệnh như vậy. Đó, còn nếu như nó hư hỏng liên quan đến gì, báo lỗi quạt thì phải đợi quạt chạy lên mới báo lỗi được. Rồi báo lỗi sensor thì nó báo lỗi thì nó chỉ có là gì, không đóng lốc. Ví dụ như là nó không cấp lốc, đấy, không điều khiển máy nén, chứ nó không ngắt điện khối cùng đóng ngay lập tức. Đấy, rồi máy nén không khởi động được thì nó cũng sẽ báo lỗi sau. Đây chúng ta thấy là vừa cấp điện khoảng được gì, chưa đến 2 giây đồng hồ thì nó đã ngắt rồi và chớp lỗi rồi. Rồi sau đây mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái nguyên lý của cái khối giao tiếp, xem là nó hoạt động như thế nào. Rồi ở đây thì mình có vẽ sẵn một cái sơ đồ khối chung cho tất cả các dòng inverter, không phân biệt liên quan tới máy nào. Thì nhìn vào cái sơ đồ này thì các bạn ngồi xem video clip ở đây thì có những bạn là cũng có hiểu biết, có những bạn thì chúng ta cũng chưa nắm được gì cả. Thì mình có hai câu hỏi để có thể là hỏi các bạn, xem các bạn có thể nắm bắt được những gì ở trong cái sơ đồ khối về gì, về một cái giao tiếp như này. Đây là vi xử lý dàn lạnh này. Đấy, ở đây là chúng ta có 4 con IC quang. Đấy, 4 con IC quang. Đấy, đây là vi xử lý dàn nóng. Rồi, thế thì mình có một câu hỏi thứ nhất dành cho các bạn là tại sao cái mạch giao tiếp trong cái gì, trong cái điều hòa cũng như là trong các cái máy giặt, người ta lại phải sử dụng là IC quang. Tại sao trong cái mạch giao tiếp của điều hòa, máy giặt người ta lại phải sử dụng IC quang? Đấy là câu hỏi thứ nhất. Các bạn thử suy nghĩ xem là các bạn có thể hiểu biết được gì và có thể trả lời được câu hỏi này không? Là tại sao cái mạch giao tiếp này lại phải sử dụng IC quang mà lại không nối trực tiếp thẳng dây giữa cái gì, giữa cái vi xử lý, giữa cái bo trên, bo trong với bo ngoài với nhau, mà lại phải gì sử dụng IC quang, mà lại sử dụng tận 4 con. Tại sao lại không nối thẳng dây để cho đỡ tiết kiệm phải mất 4 con IC quang? Rồi, câu hỏi thứ hai của mình là theo các bạn thì vi xử lý nào, tức là vi xử lý dàn lạnh hay vi xử lý sàn nóng sẽ gì, sẽ phát, kể cả đối với máy giặt nhé, kể cả đối với máy giặt inverter thì cũng đều phải gì, giữ khối công suất, và hay là tủ lạnh cũng vậy. Các bạn thấy là gì, giữa cái bo công suất đều có một vi xử lý điều khiển, và cái bo điều khiển sẽ có một vi xử lý, bao giờ cũng sẽ có 2 con vi xử lý của 2 khối riêng biệt. Kể cả họ có tích hợp trên một bo, một mainboard thì cũng đều phải có 2 IC. Kể cả mạch của tủ lạnh Hitachi hay là Aqua hay là LG thì cũng vậy, các bạn cứ để ý là sẽ thấy có gì, có 2 IC. Như vậy là sẽ có, kể cả như vậy là trong điều hòa thì người ta tách biệt ra, có 2 bo nằm 2 khối thì sẽ có 2 vi xử lý, là vi xử lý dàn lạnh và vi xử lý dàn nóng. Rồi, câu hỏi thứ nhất của mình là gì? Tại sao trong mạch giao tiếp lại phải sử dụng IC quang mà không nối thẳng dây trực tiếp? Câu hỏi thứ hai của mình là theo các bạn thì vi xử lý nào sẽ phát lệnh đi trước, sẽ phát xung giao tiếp đi trước? Vi xử lý dàn lạnh phát trước hay vi xử lý dàn nóng phát trước? Đó là 2 câu hỏi của mình dành cho các bạn. Thì để mà hiểu ra một vấn đề thì chúng ta cũng đều phải gì, phải ngồi lại, chúng ta nghiên cứu, nhìn nhận và tìm hiểu thì chúng ta mới hiểu được cái nguyên lý. Từ đó chúng ta sẽ gì, khi chúng ta hiểu được nguyên lý thì các bạn cũng sẽ có cái hướng chuẩn đoán căn bệnh nó nhanh hơn, dễ dàng hơn. Rồi, nếu như các bạn không tiện trả lời thì mình sẽ xin giới thiệu tại sao cái hai câu hỏi này thì mình cũng sẽ trả lời luôn, để cho một số bạn chúng ta chưa nắm được chúng ta tham khảo thêm. Còn bạn nào nắm được rồi thì chúng ta có thể bỏ qua. Rồi, câu hỏi thứ nhất của mình là tại sao người ta phải sử dụng IC quang? Các bạn chờ một chút, mình lấy cái nghe đây cho nó đỡ bị rung tờ giấy.
Rồi, quay lại với câu hỏi thứ nhất của mình. Đó là vì sao mạch giao tiếp là phải sử dụng IC quang. Thì ở đây các bạn phải hiểu rằng là thứ nhất, vi xử lý thì gì? Thì hoạt động nguồn là 5V. Vi xử lý nào thì cũng đa phần là chạy nguồn là gì? 5V DC. Đó. Vi xử lý thì hoạt động nguồn 5V DC. Đó. Thế thì nếu như chúng ta không sử dụng IC quang mà chúng ta gì? Nối trực tiếp từ vi xử lý này đến vi xử lý nọ bằng một cái dây dẫn, thì cái nguồn 5V này khi mà truyền đi với một cự ly dài, ví dụ các bạn kết nối giữa hai khối với nhau bằng một cái dây điện khoảng tầm gì? Vài mét, thì các bạn sẽ thấy là gì? Nếu nguồn 5V này mà truyền đi trong một quãng đường dài như vậy thì nó sẽ bị suy giảm cái tín hiệu, dẫn đến là tín hiệu gì? Giao tiếp sẽ bị sai lệch. Giống như cái mạng lưới điện của chúng ta, nếu như các bạn sử dụng nguồn 220 mà các bạn đẩy đi xa thì các bạn gì? Khi đến cái nguồn gốc của nó thì nó sẽ không còn là 220 nữa. Chính vì thế mà người ta sẽ có những cái trạm gọi là gì? Trạm 100 kV hay là 500 kV. Đó chính là những cái trạm mà tăng áp, chúng ta sẽ nâng điện áp cao lên để người ta truyền tải đi xa để chống cái sự suy giảm điện áp, rồi đến nơi sử dụng người ta sẽ dùng máy để hạ áp. Thì theo nguyên lý như vậy thì người ta ở đây người ta cũng không thể sử dụng gì nguồn 5V để truyền đi giữa cái khối trong với khối ngoài trong một cái cự ly dài như vậy, sẽ dẫn đến suy giảm tín hiệu và không thể tín hiệu giao tiếp sẽ bị sai lệch. Chính vì vậy mà gì? Người ta sẽ phải sử dụng một cái nguồn lớn hơn 5V, và đó chính là cái nguồn cấp cho khối giao tiếp của chúng ta. Là các bạn thấy là gì? Đối với Daikin thì có thể là gì? 55V, nguồn rất là cao. Thế thì vi xử lý thì mãi mãi sử dụng nguồn 5V, mà bây giờ để sử dụng mỗi nguồn cao như vậy thì để khi mà chúng ta truyền tải đi nó không bị suy giảm thì người ta phải sử dụng IC quang. Bởi vì tại sao? Bởi vì nguồn 55V này thường là người ta gì? Người ta nắn từ cái đường điện AC. Các bạn phải là người ta nắn từ đường AC giảm xuống, tức là gì? Từ lưới điện áp giật. Mà vi xử lý thì chỉ chạy cái điện áp DC 5V không giật. Thế thì chính vì cái mạch giao tiếp này sử dụng cái nguồn điện áp cao và là điện áp giật thì người ta phải sử dụng IC quang để gì? Để cách ly giữa cái lưới điện áp giật này với cái phần điều khiển điện 5V của vi xử lý, để làm cho gì? Vi xử lý không bị xông điện mà chết. Đó, chính vì vậy mà người ta phải sử dụng IC quang để hoạt động theo phương pháp gọi là gì? Cách ly điện áp. Cái vi xử lý trong mặt lạnh cũng vậy, nó cũng chỉ dùng nguồn điện là 5V DC. Cho nên thì cái nguồn cấp khối giao tiếp ở bên trong này người ta cũng nắn từ cái nguồn AC xuống. Các bạn nhé, người ta cũng nắn nguồn AC xuống. Để mình ví dụ là 55V cho một cái mạch Daikin chẳng hạn. Còn cái nguồn này là bao nhiêu V thì phụ thuộc vào thiết kế của từng cái hãng máy khác nhau. Đó, nhưng nó đều được gì? Đều được nắn lọc từ nguồn AC xuống. Cho nên là điện áp của nó là điện áp giật. Chính vì thế mà người ta phải sử dụng IC quang để cách ly giữa gì? Giữa cái phần tín hiệu của vi xử lý là điện áp 5V không giật. Đấy. Đấy là mình trả lời cho các bạn câu hỏi thứ nhất là tại sao phải sử dụng IC quang. Sử dụng IC quang để cách ly lưới điện áp giữa gì? Giữa điện áp giật và điện áp điều khiển của vi xử lý để cho vi xử lý không hưởng các bạn nhé. Rồi, câu hỏi thứ hai của mình là vi xử lý nào sẽ phát xung đi trước? Đấy, thì để trả lời câu hỏi này mình sẽ trả lời cho các bạn như sau. Đó là gì? Vi xử lý dàn nóng sẽ phát xung đi trước. Sẽ phát xung vào dàn lạnh trước. Rồi dàn lạnh sẽ gì? Phát xung giả vào dàn nóng. Đấy. Đầu tiên vi xử lý dàn nóng sẽ gì? Sẽ phát xung đi qua IC quang này trước. Rồi vào trong dàn lạnh gặp một con IC quang. Rồi trả tín hiệu để cho vi xử lý trong nhận được. Rồi vi xử lý trong lại phát xung đi theo IC quang này. Rồi ra đến IC quang ngoài bo cục nóng. Rồi trả về cho vi xử lý dàn nóng nhận được. Rồi, vậy thì tại sao nó lại có cơ sở gì để mình có thể nói rằng là vi xử lý ở cái dàn ngoài, dàn cục nóng này sẽ phát xung đi trước? Là bởi như sau. Khi mà các bạn thấy rằng là gì? Cái bo mặt lạnh này nó cấp điện cho cái bo cục nóng này chạy. Đấy, khi mà cái bo mặt lạnh cấp điện cho bo cục nóng chạy
thì bo cục nóng khi có điện để chạy thì lập tức vi xử lý phải xuất một cái lệnh ra, tức là phát ra một cái tín hiệu đi qua IC quang này, rồi chạy qua dây dẫn, rồi vào trong màn lạnh gặp IC quang này để báo cho vi xử lý trong biết là tôi bắt đầu làm việc. Đó, để báo hiệu cho cái vi xử lý trong biết rằng là gì, tôi bắt đầu làm việc. Thì khi vi xử lý trong này đã nhận được cái tín hiệu của cái dàn nóng truyền vào thì nó lập tức gì, phát đi một tín hiệu truyền qua IC quang và dây dẫn quay ra. Đây là mình vẽ hai đường thôi, nhưng trên thực tế người ta dùng gì, người ta chỉ sử dụng có một sợi dây thôi các bạn nhé. Nó phát theo nhịp là thằng này phát đi rồi lại đến lượt thằng này phát lại, vẫn chung một đường dây. Đây mình vẽ rời ra để cho các bạn hiểu cho nó dễ. Là khi vi xử lý dàn lạnh nhận được cái tín hiệu của dàn nóng phát vào thì nó lại phát một tín hiệu trả lại cho dàn nóng biết rằng là gì, ok. Một ông thì gì, khi có điện cấp cái lập tức gì, làm việc và phát một cái tín hiệu vào cho cái dàn lạnh biết, để dàn lạnh biết rằng là gì, tôi bắt đầu làm việc. Dàn lạnh nhận được thì lại gì, trả một tín hiệu về cho dàn nóng biết rằng là gì, ok. Rồi, thế thì có một số bạn thì thắc mắc là tại sao nếu mà bo Daikin chẳng hạn cấp điện luôn cục nóng thì cần gì phải bo dàn lạnh cấp điện nữa, cấp điện luôn bo cục nóng, cấp luôn nguồn cấp cho bo dàn nóng, thì cái cần gì phải đợi cái bo dàn lạnh này cấp nguồn nữa. Thì như các bạn để ý rằng là gì, giả sử như bo Daikin hoặc các bo khác cấp nguồn là gì, ở dàn nóng, nhưng bo dàn nóng chưa hề làm việc mà chỉ cấp nguồn chờ để đó. Nó phải chờ bao giờ gì, bao giờ cái dàn lạnh này kích mồi cho nó thì nó bắt đầu làm việc thì nó mới phát xung vào các bạn nhé. Ví dụ Daikin D32 các bạn cấp điện gì ở dàn nóng hay ở dàn lạnh thì bo dàn lạnh luôn luôn có điện hoạt động trước rồi đấy, các bạn hiểu chưa. Rồi khi nào bo dàn lạnh này gì kích mồi điện áp cho cái bo dàn nóng làm việc thì bo dàn nóng lúc đấy mới phát tín hiệu, bo dàn nóng lúc đó mới phát tín hiệu vào cho bo dàn lạnh, và bo dàn lạnh là gì, trả tín hiệu quay ra cho bo dàn nóng. Tại vì sao mà nó lại có một cái quy trình như vậy thì sau khi mà gì cái bo dàn nóng được cấp điện hoạt động thì nó sẽ phát tín hiệu theo như mình vừa chia sẻ như vậy. Rồi thì là gì, khi mà người sử dụng ấy của chúng ta ấy thì lại gì, gửi cái yêu cầu từ điều khiển từ xa hoặc là nút bấm đến cái vi xử lý ở cái dàn lạnh này. Thì cái dàn lạnh này lúc đấy thì ví dụ như các bạn là giảm nhiệt độ xuống chẳng hạn, các bạn gửi yêu cầu là muốn giảm nhiệt độ lạnh xuống, nhiệt độ thấp, các bạn hạ thấp nhiệt độ xuống thì cái vi xử lý dàn lạnh này nó sẽ phải gì, phát cái tín hiệu cho cái bo dàn nóng biết rằng là gì, người sử dụng là muốn làm lạnh sâu xuống, tăng tốc block lên, tăng tốc độ quay của block lên, thì lúc đấy vi xử lý dàn nóng là gì, nó sẽ trả lời một cái tín hiệu cho cái dàn lạnh biết là ok, tôi sẽ tăng tốc độ. Đó. Thế thì mình sẽ hướng dẫn các bạn xem là khi mà cái bệnh của chúng ta xảy ra là gì, chính vì cái nguyên lý mà gì, khi mà cái dàn nóng nhận được cái điện áp từ trong cái bo mặt lạnh cấp cho nó thì nó phải gì, khi nó vi xử lý hoạt động lên nó phải gì, phải phát tín hiệu để báo cho cái vi xử lý trong biết là tôi bắt đầu làm việc. Chính vì cái nguyên lý đó thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là khi mà chúng ta gặp phải cái bệnh mất tín hiệu giao tiếp thì chúng ta sẽ làm nào để xác định được là gì, nó hư hỏng là cái IC quang hay là hư hỏng cái gì, cái nguồn cấp cho khối giao tiếp, hay là hư hỏng cái lệnh phát từ vi xử lý này ra. Và chúng ta nên đo IC quang nào trước. Ví dụ hỏng IC quang thì đo IC quang nào trước, đo IC quang mặt nóng trước hay là IC quang mặt lạnh trước. Thì theo như mình chia sẻ cho các bạn như này, khi vi xử lý của bo dàn nóng làm việc thì nó sẽ phát xung vào cho bo dàn lạnh trước. Cho nên nếu xảy ra hư hỏng mà mất giao tiếp mà không phải bị mất khối nguồn này thì các bạn phải kiểm tra IC của gì, IC quang của dàn nóng trước. Bởi vì vi xử lý dàn nóng sẽ phát xung đi trước. Đó, nó sẽ phát với chân gì? Các bạn để ý nhé, con nào là con của vi xử lý. Khi hai con này mắc cạnh nhau thì các bạn sẽ, nếu các bạn không hiểu biết, các bạn sẽ không biết là gì, hai con bao giờ cũng sẽ mang ngược đầu đuôi nhau, và các bạn sẽ không biết rằng là gì, con nào là con mà vi xử lý sẽ phát lệnh ra và con nào là con vi xử lý nhận lệnh về. Thì ở đây trên cái sơ đồ này mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn. Con IC quang nào mà có chân 12 tức là chân làm việc với gì, với điện áp thấp,
mà quay về phía vi xử lý thì đấy chính là con mà vi xử lý sẽ gì? Sẽ phát lệnh đi. Vi xử lý là 5V, chính vì thế mà nó chỉ phát lệnh ở cái chân 12. Con nào mà có chân 12 quay về phía vi xử lý của dàn nóng thì con đấy là con mà vi xử lý sẽ phát lệnh đi. Rồi khi chạy theo đường dây dẫn vào trong cái bo màn lạnh kia cũng có hai con gì? Hai con mắc ngược nhau thì vào trong bo màn lạnh thì từ cái dây tín hiệu truyền tín hiệu của chúng ta ấy, thì chúng ta sẽ thấy là gì? Nó sẽ mắc vào với hai con IC quang. Thì đối với vi xử lý dàn lạnh thì con nào là con có chân 34? Đấy, đây mình vẽ đây là chân 1 là đây dấu chấm này. Thì con nào chân 34 quay về vi xử lý là con nhận. Các bạn hiểu chưa? Các bạn cứ xem một cái cặp này ở dàn nóng hay cặp này dàn lạnh thì con nào mà chân 34 quay về vi xử lý là con nhận, con nào chân 12 quay về là con sẽ phát đi, sẽ dùng để phát tín hiệu, và con chân 34 quay về vi xử lý là con gì? Vi xử lý sẽ nhận tín hiệu. Còn con mà có chân 12 quay về vi xử lý thì là vi xử lý gì? Sẽ phát tín hiệu đi vào đường đó. Thì trong cái bo màn lạnh cũng vậy. Con mà có chân 12 quay về vi xử lý chính là con mà vi xử lý sẽ phát lệnh đi theo đường đó. Và con có chân 34 quay về vi xử lý là con mà là con IC quang mà vi xử lý sẽ nhận lệnh từ nó. Rồi, chính vì theo nguyên lý đó thì khi mà hư hỏng IC quang thì các bạn sẽ phải kiểm tra là gì? Con IC quang mà có chân 12 quay về vi xử lý trước thì con đó sẽ là con mà vi xử lý dàn nóng sẽ gì? Sẽ phát lệnh đi trước. Rồi, sau khi mình chia sẻ cho các bạn về cái sơ đồ và nguyên lý của cái mạch giao tiếp như vậy thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta sẽ kiểm tra thực tế trên cái bo của điều hòa Mitsubishi Electric hàng nội địa này xem là nó hư hỏng nguồn cấp cho cái con máy này thì chúng ta xác định là gì? Bệnh này liên quan tới giao tiếp. Vậy lúc nãy mình chưa hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ đo xem là nó đã có tín hiệu giao tiếp hay chưa. Nếu bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đo xem có tín hiệu chưa. Nếu chưa đo, chưa có giao tiếp thì chúng ta sẽ kiểm tra lần lượt là gì? Nguồn cấp, IC quang và cuối cùng là đến gì? Lệnh điều khiển từ vi xử lý dàn nóng. Chúng ta sẽ làm từng bước. Rồi, sau đây mình sẽ quay trở lại cái mạch điện.